Câu chuyện diễn ra tại một công ty bảo hiểm, chuyên điều tra các vụ gian lận bảo hiểm. Chẳng khác nào trung tâm chống lừa đảo dưới âm phủ. Công ty có một cô nhân viên mới sở hữu năng lực đặc biệt, cô có thể nhìn thấy khoảnh khắc cuối cùng trước khi người chết qua đời, chỉ cần cầm hồ sơ vụ án trong tay là biết ngay ai thực sự gặp tai nạn, ai đang lừa đảo bảo hiểm. Trưởng phòng điều tra, ông Tác, là một tay lão luyện dày dạn. Sau khi phát hiện cô gái có năng lực này, ông ta mừng rỡ, ông kéo cô vào phòng lưu trữ hồ sơ dưới tầng hầm. Ở đây có cả một đống hồ sơ những cái chết kỳ lạ đã bị chôn vùi suốt nhiều năm, tất cả đều từng bị kết luận là tai nạn, nhưng lại đầy dẫy nghi vấn chưa được làm rõ. Trưởng phòng muốn tận dụng năng lực của cô gái để mở thiên nhãn lật lại toàn bộ sự thật, giúp ông vạch trần kẻ lừa đảo bảo hiểm. Trưởng phòng lấy hồ sơ đầu tiên đưa cho cô gái, cô liền cầm lấy hồ sơ và bắt đầu lật xem. Một câu chuyện nhân tính giận người, đảo lộn mọi giá trị, chính thức bắt đầu. Nam chính của vụ án này tên là Giong Cú, anh bắt đầu chơi chứng khoán từ thời đại học, ra trường cũng không đi làm, ngày nào cũng chỉ lo lướt sóng cổ phiếu. Lúc gặp may, một tháng có thể kiếm được 200 triệu won, lúc xui xẻo thì mất sạch không còn gì. Cuộc sống ngày nào cũng như đang ngồi tàu lượn siêu tốc, khiến anh lúc nào cũng nơm nớp lo sợ, tinh thần cũng vô cùng căng thẳng lo âu. Cách duy nhất giúp anh giải tỏa áp lực chính là leo núi. Hôm nay anh lại chuẩn bị đi leo núi. Trước khi đi không quên mang theo một thanh Nike. Anh lái xe một mạch đến khu vực núi, hẹn gặp người bạn thân Sehun dưới chân núi. Hai anh em cùng nhau leo núi ngắm cảnh. Chẳng mấy chốc họ đến một vách đá tuyệt đẹp để chụp một tấm ảnh chung đầy chất thơ. Cả hai liều lĩnh đứng sát ngay mép vực. Người xưa có câu, không liều thì không chết, nhưng may mắn thay, bên dưới lại có một mỏm đá hẹp nhô ra. Cả hai vừa vặn rơi chúng lên đó, lên không được mà xuống cũng không xong, điện thoại lại để trong ba lô nên không thể cầu cứu, hoàn toàn bị mắc kẹt trong tuyệt cảnh. Cứ thế họ bị mắc kẹt suốt 4 ngày. Hôm đó có một chiếc trực thăng bay ngang qua đầu, hai người dốc hết sức lực để kêu cứu, nhưng phi công lại chẳng hề nhìn thấy, hy vọng hoàn toàn tan biến. Họ đã đói suốt 4 ngày rồi, giờ đây thứ duy nhất còn lại chỉ là một thanh sô cô la. Sehun muốn Giong Cú lấy thanh sô cô la ra, chia nhau ăn. Giong Cú kiên quyết phản đối, vì không biết khi nào mới được cứu. Đây là thứ giữ mạng sống, nếu chưa đến bước đường cùng thì tuyệt đối không được ăn. Thế là hai người cãi nhau. Trong tình cảnh tuyệt vọng, cuối cùng Giong Cú cũng không còn giả vờ nữa. Anh đã lừa lấy toàn bộ 20 triệu won tiền tiết kiệm của nhà Sehun, đem hết đầu tư vào chứng khoán, rồi thua sạch không còn gì. Sehun trách anh lẽ ra không nên chụp ảnh ở đó. Giong Cú cho rằng lúc chụp ảnh, chẳng phải chính anh ta cũng rất vui vẻ sao? Hai người cãi nhau mệt rồi cũng thiếp đi. Thời gian trôi đến đêm khuya, Sehun phát hiện Giong Cú nằm bất động nên định lại gần xem thử. Giong Cú đột nhiên tỉnh dậy hỏi anh ta định làm gì. Anh sờ vào túi mình, phát hiện thanh sô cô la đã biến mất. Anh cho rằng chính Sehun đã lấy trộm. Sehun kiên quyết phủ nhận, bản thân chưa từng nghĩ đến việc trộm thanh sô cô la. Có khi nào lúc nãy anh đi tiểu ở mép vực, nó đã rơi mất rồi. Thực ra thanh sô cô la đã bị chính Giong Cú giấu đi. Anh ta quả thực quá biết tính toán, đầy mưu mô toan tính. Đêm thứ 5 gặp nạn, Giong Cú lợi dụng lúc Sehun đang ngủ, lén lấy thanh sô cô la đã giấu sẵn ra ăn. Nửa thanh sô cô la đó thực ra không hề rơi xuống vực, mà rơi trúng ngay phía dưới, cách không xa, nhưng đưa tay ra cũng không thể chạm tới, cần phải có một người trèo xuống lấy. Thế là xong rồi, chỉ vì một thanh sô cô la, giờ đây chỉ còn lại một mình Giong Cú, cơ hội sống sót càng thêm mong manh. Ngày thứ 6 gặp nạn, anh lấy trong ví ra một tờ 10.000 won. Anh cắn rách đầu ngón tay, dùng máu viết lên tờ tiền dòng chữ gặp nạn trên vách đá sọt. Hy vọng sẽ có ai đó nhặt được tờ tiền này. Đêm hôm đó, anh vẫn còn nhớ đến nửa thanh sô cô la kia. Anh cẩn thận trèo xuống để lấy thanh sô cô la. Sắp sửa lấy được rồi, thì không may thanh sô cô la lại rơi xuống vực. Ngay lúc đó, anh phát hiện trên vách đá dường như có thứ gì đó. Không biết đã trôi qua bao lâu, đội trực thăng cứu hộ vẫn đang tìm kiếm hai người. Ban đầu họ cũng chẳng còn hy vọng gì, nghĩ rằng có tìm thấy thì cũng chỉ là xác chết. Ngay lúc đó, họ phát hiện ra Giong Cú đang mắc kẹt trên vách đá. Cứ thế Giong Cú được cứu sống. Anh nằm viện vài ngày rồi xuất viện, trở lại cuộc sống bình thường. Chiếc máy ảnh và ba lô anh để lại bên vách đá cũng đã được tìm thấy. Anh gọi điện cho đội cứu hộ, muốn xin lại tờ tiền, tờ 10.000 won viết tín hiệu cầu cứu để giữ làm kỷ niệm, nhưng người của đội cứu hộ lại chẳng hề biết tờ tiền nào cả. Sở dĩ anh được cứu sống là vì một ngày trước khi họ khởi hành đi leo núi, cha của Sehun đã qua đời vì tai nạn.
Vì không liên lạc được với Sehun nên gia đình mới tổ chức đội tìm kiếm. Nói cách khác, việc anh được cứu sống, thực ra phải cảm ơn hai cha con Sehun. Lần này tôi không gọi cái đó. Người yêu quý giá đó sẽ khiến anh phải trả giá. Đúng lúc anh đang thắp hương trước bàn thờ của Sehun và cha anh ấy, thì người trong tấm di ảnh của cha Sehun bỗng nhiên biến mất. Phải chăng Dong Cú đang bị ảo giác? Anh trở về nhà, tung mình trên giường, nhìn về phía mép giường, dường như lại nhìn thấy vách đá đó hiện ra. Anh muốn chạy khỏi căn phòng này, vừa mở cửa đã giật bắn mình. Ngoài cửa xuất hiện một người đàn ông, có gương mặt giống hệt Sehun đã chết. Người đàn ông tự giới thiệu, nói mình là Mông-hun, em trai của Sehun. Anh ta báo cho Dong Cú biết, anh trai Sehun đã được tìm thấy, thi thể đã bị thú rừng ăn mất một nửa. Ngày mai sẽ tổ chức hỏa táng. Mông-hun muốn xem qua chiếc máy ảnh. Dong Cú đứng dậy lấy máy ảnh. Anh phát hiện có một tấm ảnh chụp lại khoảnh khắc cả hai rơi xuống, mà máy ảnh đã vô tình chụp được. Trong ảnh có thể thấy rõ, lúc rơi xuống, chính Dong Cú đã túm lấy Sehun. Anh cảm thấy vô cùng hoảng loạn, liền xóa ngay tấm ảnh đó đi. Nhưng Mông-hun đâu phải dễ lừa, anh ta biết rõ tấm ảnh đã bị xóa. Này trời ơi! 잘 모르겠는데. 그래요? 모른다고? Tiểu Quân à, anh ta đi ra hướng này rồi. Dong Cú hoàn toàn suy sụp. Anh thừa nhận đã nói dối cảnh sát. Lúc cả hai rơi xuống, chính anh đã túm lấy Sehun, khiến cả hai cùng rơi xuống vực. Đó chỉ là một tai nạn ngoài ý muốn. Anh van xin Mông-hun đừng nói cho ai biết. Mông-hun đồng ý, nhưng với điều kiện Dong Cú phải cùng anh ta quay trở lại vách đá nơi xảy ra sự việc để giải cho cốt của Sehun xuống vực. Trên đường đi, Dong Cú còn nhặt lại được tờ tiền mà anh từng ném xuống, rồi cả hai tới vách đá đó. Dong Cú chẳng hề muốn lại gần vách đá đó chút nào, nhưng Mông-hun lại nhất quyết muốn anh đến gần. Anh mở chiếc hũ đựng tro cốt ra, nhưng bên trong không hề có tro cốt mà chỉ có một thanh sô cô la. 뭐야? 우리 형 죽인 거 맞죠? 다 말했잖아, 그거 사고라고. 다 먹으려고 그런 거 아니에요? 안 주려고 했어. 진짜야. 한국으로 찾아놨으니까. Vẫn là vị trí này, vẫn lại là một thanh sô cô la. Vì sao Mông-hun lại làm như vậy? Anh ta không chỉ muốn trả thù cho anh trai Sehun, mà còn để trả thù cho cha mình. Cha của Sehun sau khi biết toàn bộ gia sản bị lừa sạch, tiền tiết kiệm cả đời trở về con số 0, đã không chịu nổi cú sốc mà tự kết liễu đời mình. Nói cách khác, Dong Cú không chỉ lừa sạch gia sản của bạn, mà còn gián tiếp gây ra cái chết của cha bạn mình. Dong Cú một lần nữa bị mắc kẹt tại chính nơi này. Lần này điện thoại anh mang theo bên người. Anh lấy điện thoại ra định gọi cứu hộ, nhưng lại không hề có sóng. Anh đành phải một lần nữa lấy ra tờ tiền đã viết tín hiệu cầu cứu, rồi ném nó xuống. Nhưng lần này tờ tiền lại bị một cụ già nhặt được. Chẳng mấy chốc trời đã tối, không chịu nổi cơn đói, anh trèo xuống lấy thanh sô cô la. Ngay khi vừa cúi đầu nhìn xuống vực, anh lại nhìn thấy cảnh tượng đáng sợ đó. Vụ án đầu tiên đã kể xong, nhưng trưởng phòng vẫn cảm thấy chưa đủ. Ông lại lấy ra một hồ sơ khác, định để cô gái xem tiếp vụ án này. Vụ án này cũng đã chi trả một khoản bảo hiểm không nhỏ. Cô gái cầm lấy hồ sơ và bắt đầu kể về vụ án thứ hai. Câu chuyện này có tên là tai nạn